PK ở ngoài, tất cả tập trung đánh cổng cho tôi. Anh em Thiếu Lâm Thiên Vương xuống cổng Nam nào, xuống cổng Nam đánh nó đi nào. Anh em đâu rồi, tập trung vào đánh cổng nhanh. Tất cả Thiếu Lâm Thiên Vương lao xuống dưới cổng Nam đánh băng nó đi. Tất cả anh em tập trung đánh tụ nhanh nào. Anh em Thiếu Lâm Thiên Vương quấy ở map phía Nam nào. Thiếu Lâm Thiên Vương xuống quấy nó nhanh nào. Thiếu Lâm Thiên Vương qua tọa độ của tôi. Dũng ơi, về lái kinh nỏ ra đi Dũng ơi. Anh em ấn vào bản đồ, ấn vào đến đảo Hưng Thôn đi nào, ấn vào bản đồ chạy ra và ấn đến đảo Hưng Thôn đi nào. Tất cả anh em nào còn ở miêu lính chạy ra khỏi bản đồ, sau đó ấn vào map, ấn vào chữ đến đảo Hưng Thôn. Anh em mở cái bản đồ lên và ấn vào chữ đảo Hưng Thôn ấy. Sau khi phá xong cổng thành, đề nghị tất cả anh em vào chiếm Long Tụ Nhật Diệu. Anh Dũng về lái kinh nỏ xa, còn sói hoang dã về lái thiết pháo xa. Mở đi em ơi, mở ra nào. Phá xong cổng, 100% anh em tập trung qua Long Tụ Diệu nhanh lên. Về lái đi em mở chỗ ban đầu đấy, chỗ mà vừa qua đảo Hưng Thôn. Em đang ở đây. 100% anh em tập trung qua tọa độ tôi có. Anh Dũng ơi, anh kia đi, anh về lái đi, em mở đây, mở cái chỗ mà ấn đến đảo Hưng Thôn là nó chạy ra đứng đoạn đầu tiên luôn đấy. Tất cả vào đang qua Long Tụ Nguyễn Hoa nhanh này. Anh em vào đang qua tọa độ của tôi bóp. Võ đang tiêu dao qua tọa độ của tôi bóp, đánh Long Tụ Nguyễn Hoa nhanh này. Còn những anh em còn lại chiếm Long Tụ Nhật Diệu đi. Ok em biết mà anh ơi, ok. Còn một người biết lái không thành xa, về lái không thành xa ngay lập tức. Anh PK 6 hoang ra, về lái không thành xa ngay lập tức. Không thấy có pháo nha, không thấy nỏ nha. Pháo ở đoạn đâu? Pháo ở tọa độ của em đây này, em post trong bạn bè. Pháo em post cho tọa độ bạn bè, còn tất cả anh em tập trung qua đánh nào. Nó đang tiêu hao đánh Long Tụ Nguyễn Hoa, còn tất cả anh em khác đánh Long Tụ Nhật Diệu cho tôi nào. Anh em đâu rồi, để nó chiếm Long Tụ Nhật Diệu kìa, đâu rồi. 100% anh em đâu rồi, 100% anh em tập trung qua Long Tụ Nhật Diệu nhanh.
liên tục. Tất cả anh em đánh vào long trụ nhật diệu cho tôi nhá, đánh vào long trụ nhật diệu. Công Thành xa ai lái đi kìa, Công Thành xa ai lái đi. Tất cả anh em đánh vào long trụ nhật diệu nhá, đánh vào long trụ nhật diệu. Để anh nha. Không đánh long trụ nguyệt hoa nữa, không đánh long trụ nguyệt hoa nữa, chuyển qua long trụ nhật diệu nhanh lên. Anh em chuyển qua long trụ nhật diệu nhanh nào. Tất cả đánh vào long trụ nhật diệu. Đề nghị anh em đánh vào long trụ nhật diệu, đánh vào long trụ nhật diệu. Thẩm Du ơi, post tọa độ ở đâu đấy? Anh em tập trung tọa độ tôi post nhanh lên. 100% anh em tập trung tọa độ tôi post. Anh em tập trung tọa độ tôi post. Tất cả anh em chiếm long trụ nhật diệu nào. Anh em xin nhấn chú ý nghe chỉ huy nhá, anh em xin nhấn chú ý này. Tất cả anh em xin nhấn chú ý nhá. Anh em xin nhấn qua long trụ chỉ huy nào, long trụ tinh huy. Thiên nhấn qua long trụ tinh huy, còn tất cả anh em tập trung vào long trụ nhật diệu. Tất cả anh em lên ngựa chạy vào long trụ nhật diệu nhanh nào. Đề nghị anh em tập trung tọa độ của tôi. Võ đang lên đam long trụ Nguyệt Hoa đi. Võ đang lên đam trong Nguyệt Hoa nào. Hay quá, đã chiếm được long trụ Nguyệt Hoa rồi. Tất cả anh em tập trung vào long trụ nhật diệu. Tất cả anh em tập trung vào long trụ nhật diệu, nếu bị nó chiếm mình chiếm lại ngay lập tức. Đề nghị tất cả Thiếu Lâm, Thiên Vương, Tiêu Giao qua thủ long trụ Nguyệt Hoa nhanh lên. Thiếu Lâm, Thiên Vương, Tiêu Giao, tất cả Thiếu Lâm, Thiên Vương, Tiêu Giao qua thủ long trụ Nguyệt Hoa, không để bang nó chiếm lại.
tất cả anh em tập trung đánh long trụ Nguyệt Hoa nhanh nào, ăn lại long trụ Nguyệt Hoa nhanh nào, ai cầm thiết pháo kinh nỏ tập trung long trụ Nguyệt Hoa. Cái bang chiếm long trụ Nhật Diệu rồi nhá. Nhầm, tất cả anh em qua long trụ Nhật Diệu, long trụ Nhật Diệu. Tất cả anh em tấn công long trụ Nhật Diệu nhanh lên. Thiếu Lâm Tiêu Giao, tất cả vào long trụ Nhật Diệu. Tất cả anh em võ đang cùng với Thúy Yên qua long trụ Tinh Huy. Tất cả võ đang, Thúy Yên qua long trụ Tinh Huy nhanh lên. Đề nghị tất cả anh em nha, tay dài đánh long trụ Nhật Diệu, còn tất cả anh em tay ngắn qua long trụ Nguyệt Hoa lên, qua long trụ Nguyệt Hoa nha, nhắc anh em nha, long trụ trên cùng ấy. Mình sẽ đánh mỗi long trụ Nguyệt Hoa và long trụ Nhật Diệu thôi. Đệ nhất tập trung đánh long trụ Nguyệt Hoa nào, còn đệ nhì tập trung đánh long trụ Nhật Diệu. Đề nghị anh em, tất cả đệ nhất đánh long trụ Nguyệt Hoa, đệ nhì đánh long trụ Nhật. Anh em Thiếu Lâm móc lốp đằng sau chủ mít nhá. Tất cả anh em đệ nhất lui ra khỏi long trụ Nguyệt Hoa để cho nó chiếm, mình chiếm lại. Anh em post to lùi liên tục đi nào. Đệ nhị vào đánh long trụ Nhật Diệu nhanh lên. Tất cả đệ nhất đệ nhị qua long trụ Nhật Diệu nhanh lên. Một trăm anh em tập trung qua đồ của tôi này. Một trăm phần trăm anh em tập trung vào tọa đồ của tôi, móc ở sau lên. Anh em tất cả tập trung tọa đồ của tôi, sau đó móc từ phía sau lên long trụ Nhật Diệu. Anh em đánh lên long trụ Nhật Diệu nhanh nào, đánh lên long trụ Nhật Diệu nào. Anh em tập trung đánh lên long trụ Nhật Diệu nhanh lên, 100% anh em tập trung đánh lên long trụ Nhật Diệu. Anh em đánh lên long trụ Nhật Diệu, đánh lên long trụ Nhật Diệu, chiếm lại long trụ Nhật Diệu nào.
diệu nào. Tập trung đánh long tiền nhật diệu đi. Tất cả anh em đệ nhất tập trung qua long thủ tinh huy và tọa độ tốt. Anh em đệ nhất tập trung qua tọa độ long thủ tinh huy qua tọa độ tốt. Đệ nhất nào, đâu rồi, đệ nhất đâu rồi, tập trung qua tọa độ thôi nào. Anh em ở bên miêu linh qua đây hả? Tất cả auto đánh NPC đi, auto đánh NPC, ăn long thủ tinh huy. Ai đang ở bên miêu linh thì tất cả những người đang ở bên miêu linh ấn vào bản đồ, ấn đến đào hương thôn nhanh. Đệ nhất tập trung qua tọa độ thôi. Tất cả đệ nhất đệ nhị tập trung qua tọa độ thôi. Cả đệ nhất lẫn đệ nhị tập trung qua long thủ tinh huy. Báo cáo phần trăm long thủ tinh huy nào. Tất cả những ai chơi võ đang qua long thủ Nguyệt Hoa này, tất cả anh em chơi võ đang qua long thủ Nguyệt Hoa. Võ đang qua long thủ Nguyệt Hoa, còn tất cả anh em đánh long thủ tinh huy. Võ đang đánh long thủ Nguyệt Hoa, còn tất cả anh em qua long thủ tinh huy nha. Long thủ tinh huy ở tọa độ nào thì post lên nhanh liên tục nào. Võ đang qua chiếm long thủ Nguyệt Hoa, còn tất cả anh em tập trung vào long thủ tinh huy. Nếu mình chiếm được 2 long thủ này mình thắng là cái chắc. Võ đang vào long thủ Nguyệt Hoa, còn tất cả anh em tập trung vào long thủ tinh huy. Anh Lưu Bố ơi, anh cầm đầu tem võ đang thì báo cáo phần trăm cho em nhé. Anh Lưu Bố đâu rồi, ai mà đánh long thủ Nguyệt Hoa thì báo cho em con số nào. Long thủ Nguyệt Hoa cơ, còn tất cả anh em tập trung tấn công long thủ tinh huy. Võ đang đánh long thủ Nguyệt Hoa đi nào, võ đang đánh long thủ Nguyệt Hoa đi nào. Còn tất cả anh em tập trung đánh long thủ tinh huy đi. Đâu rồi, anh em long thủ tinh huy đâu rồi, đánh long thủ tinh huy nào. Tinh huy còn 52%. Một team nhỏ thiên nhẫn móc long thủ giữa đi. Anh em cố lên, theo cái đà này mình thắng rồi đấy, anh em cố lên đánh long thủ tinh huy nào. Một vài team thiên nhẫn móc ở giữa cho tôi. Tinh huy có 40%. Anh em long thủ Nguyệt Hoa đam cố lên nha, còn lại anh em long thủ tinh huy thì đam đi, ăn long thủ cho tôi. Ăn xong long thủ tinh huy, tất cả thiếu lâm Nga Mi ở lại thủ đô.
chỉ có Đào Hoa với lại Võ Đang lên Long Thụ Nguyệt Hoa, còn lại thủ tụ cho em. Anh em nhá, ăn xong Long Thụ Tinh Huy, tất cả Đào Hoa Võ Đang thì lên Long Thụ Nguyệt Hoa, còn tất cả anh em còn lại giữ trụ. Ăn xong Long Thụ Tinh Huy, tất cả anh em Đào Hoa Võ Đang lên đam Long Thụ Nguyệt Hoa, còn lại giữ trụ. Anh em nhá, Đào Hoa Võ Đang tập trung lên đam Long Thụ Nguyệt Hoa đi, còn lại giữ trụ cho tôi. Giữ bằng được Long Thụ Tinh Huy, sau đó chiếm bằng được Long Thụ Nguyệt Hoa thì mình sẽ thắng. Xong chưa ban đổ? Nguyệt Hoa còn 22%, bên Tinh Huy bao nhiêu rồi? Chỉ có Đào Hoa với Võ Đang đánh Long Thụ Nguyệt Hoa thôi nhá. Ăn rồi. Hết rồi. Rồi tất cả anh em giữ trụ nào. Ok, hay lắm anh em ơi. Rồi tất cả anh em tập trung qua Nguyệt Hoa nào. Im lặng, đừng im lặng nào. Dừng lại tất cả thủ trụ nhanh. Nguyệt Hoa 2,8%. Tất cả anh em thủ ở Long Thụ Tinh Huy đi. Trời ơi là trời. Tất cả anh em, đệ nhất thủ ở Long Thụ Tinh Huy, đệ nhị thủ ở Long Thụ Nguyệt Hoa. Anh em ráng thủ chắc 2 trụ nha. Đệ nhất thủ ở Long Thụ Tinh Huy, đệ nhị thủ ở Long Thụ Nguyệt Hoa. Tất cả anh em Nga Mi qua Long Thụ Nguyệt Hoa đi. Đệ nhất đệ nhị gì mà chơi Nga Mi thì Long Thụ Nguyệt Hoa nhá. Còn 5 phút nữa anh em cố gắng đi. Nhắc lại nha, đệ nhất đệ nhị ai mà chơi Nga Mi thì qua Long Thụ Nguyệt Hoa gấp. Đệ nhất đệ nhị mà ai mà chơi Nga Mi qua Long Thụ Nguyệt Hoa gấp. Xin lỗi, nhầm nha. Nga Mi qua Long Thụ Tinh Huy. Tất cả Thiếu Lâm Nga Mi qua Long Thụ Tinh Huy đi. Để lại Võ Đang, Đào Hoa ở Long Thụ Nguyệt Hoa thôi, còn lại anh em qua Long Thụ Tinh Huy. Võ Đang, Đào Hoa ở Long Thụ Nguyệt Hoa, còn lại anh em ở Long Thụ Tinh Huy. Tất cả anh em quyết tử Long Thụ Tinh Huy nào, tất cả nhá, 100 năm. Nhanh lên, tập trung qua tinh như thủ trụ nào, 100% luôn. Tất cả anh em quyết tử Long Thụ Tinh Huy nào. 100% anh em tập trung qua Tinh Huy thủ trụ. 100% anh em tập trung qua Long Thụ Tinh Huy thủ trụ nhanh nào. Tinh Huy còn 40%, nhanh, tập trung hết bang vào đây. Em ơi, để một số người bên kia để báo phần trăm. Tất cả Tiêu Giao, Thiên Nhẫn thủ ở trước cổng thành phía nam. Bên kia không cần nha, bên kia tập trung hết sang đây. Tập trung qua Long Thụ Tinh Huy hết nha, Tinh Huy hết. Thiên Nhẫn, Thiếu Lâm thì thủ ở trước, còn tất cả anh em thủ. Anh em cố gắng, còn 3 phút. Tất cả anh em 100% tập trung tinh Hy nào, nhanh lên. Tất cả anh em cố lên, nào. Tất cả anh em thủ Long Thụ
tinh huy nào, 2 phút nữa thôi anh em ơi. Không ai ở long trụ Việt Hoa nữa, tất cả vào long trụ tinh huy nhanh nào. Cố lên anh em. Thiếu Lâm, Thiên Vương, Tiêu Giao thủ ở ngoài cổng thành nhanh nào. 100% anh em tập trung vào long trụ tinh huy phụ trụ cho tôi nào. Nhanh anh em ơi, còn 18%. Anh em tập trung thủ trụ long trụ tinh huy, nhanh lên, nhanh lên, nhanh lên, nhanh lên. Đề nghị anh em thủ ở trước trụ, thủ ở trước trụ. Chạy ra đánh dưới cầu thang đây ba. Sao tướng vào được nhỉ? Tất cả anh em ở sau trụ kia, đánh cái bọn ở sau trụ. Vào kiểu gì vậy? Tất cả anh em chú ý nhá, ở sau ở trước đều có, anh em thủ ở sau ở trước kia. Long trụ tinh huy nhá, một số vẫn đánh long trụ nhật diệu nhá. Thua rồi, mất rồi. 100% anh em tập trung qua long trụ chỉ huy. Mất rồi. 100% qua long trụ nhật diệu nhanh. Thua. Ủa sao đi la không đội người tư vậy à? Quýnh không đội người tư á. Vừa la cổng là chết không à? Vô tình kiếm nha. Bạn đừng lên con nhé. Ủa chắc thua quá. Đúng vậy chắc thua quá chết luôn.